Cô bé cứ ngỡ khi bôi nhọ trước mặt đám bạn rằng con gái của chú bắt nạt mình, thì đám bạn sẽ thay mình đòi lại công bằng. Không ngờ sau khi đám bạn biết rõ ngọn ngành, đều nhất trí rằng con gái của chú không hề sai, còn quay sang rủ nhau đi bắt qua. Cậu nhóc vừa mới hỏi Tô Đường xong, mới biết rõ chuyện là thế nào. Tại sao lại không phải lỗi của em ấy chứ? Nếu không phải tại Tô Đường xuất hiện, thì chú Chiêm đã là ba của mình rồi. Chính nó đã cướp mất ba của mình. Sao các cậu lại đứng về phía nó hả? Đồ phản bội. Chú Chiêm vốn dĩ là ba của Tô Đường mà. Đúng thế, chú Chiêm vốn là ba của Tô Đường. Đúng vậy, chú Chiêm vốn dĩ là ba của Tô Đường. Sao lại thành ba của cậu được? San San thấy nói không lại bọn họ, tức giận bỏ chạy. Ba cậu nhóc đứng đó chẳng hiểu ra làm sao. Đại ca, chúng ta thực sự phải gọi Tô Đường là đại ca sao? Đúng đó đại ca. Nếu để đám Tống Dương biết được, chẳng phải sẽ bị cười thối mũi sao? Cứ gọi đại ca trước đã, tôi không tin. Là không tìm được cơ hội dạy cho nó một bài học. Về đến nhà, Tô Thanh Nguyệt tắm cho Tô Đường. Trong tóc toàn là cát, phải gội tận nửa tiếng mới sạch được. Đúng rồi, Tô Đình, em có chuyện muốn hỏi anh. Mê Mơ, anh nói xem, con trai Vương Mã mới lên chức quản đốc xưởng, lương tăng lên không ít, đang muốn đổi sang căn nhà rộng hơn để đón vợ con lên thành phố ở cùng. Bắt tìm mãi mà chưa thấy chỗ nào ưng ý. Mấy hôm trước anh về kinh thành, chẳng phải đã tìm giúp bạn anh một căn nhà rất tốt sao? Anh tìm bằng cách nào vậy? Chuyện đó có gì khó đâu. Thuê nhà thì cứ phải lên 58 đồng thành. Vừa an tâm lại vừa tiết kiệm. Giờ đang là mùa cao điểm thuê nhà. Nhà tốt thì ai đến trước được chứ? Lại còn có cơ hội được giảm trực tiếp cả 1.000 tệ. Nghe có vẻ ổn đấy. Với lại căn hộ cao cấp, thuê nguyên căn hay ở ghép đều được. Phong chính chủ có đủ mọi loại. Thuê nhà hay đăng tin, tôi đề xuất 58 đồng thành. Lát nữa lúc báo bình an cho nhị gia, em sẽ nói với ông ấy một tiếng. Trên Tư Đình ngoại trừ cái đêm có con gái ra, thì chưa từng chung chăn gối với Tô Thanh Nguyệt thêm lần nào. Nên anh tự giác ôm chăn, định chuyển sang phòng bên cạnh. Đường Đường liền chạy tới giật lấy chăn. Đường Đường đã là trẻ lớn rồi, con tự ngủ một mình một phòng là được ạ. Tô Thanh Nguyệt đành phải ở chung phòng với Chiêm Tư Đình. Không khí bỗng trở nên yên lặng đến lạ kỳ. Tô Thanh Nguyệt sắp xếp lại chăn gối thật ngay ngắn. Vợ à, Đường Đường ngủ một mình có ổn không? Hồi còn ở Tô gia, Đường Đường vẫn luôn tự ngủ một mình mà. Chiêm Tư Đình hít một hơi thật sâu, hơi thở cũng trở nên dồn dập. Anh ngồi xuống bên cạnh Tô Thanh Nguyệt, nắm lấy tay cô. Tô Thanh Nguyệt như bị điện giật, theo bản năng định rụt tay lại, nhưng thấy ánh mắt nóng bỏng của Chiêm Tư Đình, cô lại dừng động tác. Em vẫn chưa chuẩn bị sẵn sàng. Không sao, chúng ta cứ từ từ. Ngày tháng của chúng ta còn dài mà. Tối nay anh có thể ôm em ngủ không? Được ạ. Lần đầu tiên cùng Chiêm Tư Đình nằm chung một giường. Đêm đó cả hai đều uống say, chẳng ai biết chuyện gì đã xảy ra. Sáng hôm sau tỉnh dậy, cả hai đều ngơ ngác. Ai ngờ sau lần đó lại có Tô Đường. Năm đó Chiêm Tư Đình chủ động để Tô Đường mang họ Tô. Đó là lý do vì sao con bé họ Tô, chứ không phải họ Chiêm. Chiêm Tư Đình ôm Tô Thanh Nguyệt vào lòng. Cả hai nhìn nhau say đắm. Mặt Tô Thanh Nguyệt đỏ bừng, không tự chủ được mà xích lại gần anh. Nhiệt độ giữa hai người dần tăng cao. Tay Chiêm Tư Đình ôm lấy eo cô. Thanh Nguyệt, có được không? Anh nhẹ thôi, Đường Đường ở ngay vách đấy. Ở phòng bên cạnh, Tô Đường không ngủ được. Con bé nhìn ra ngoài cửa sổ đếm sao. Nghe thấy từ phòng bên truyền lại những âm thanh khó nói. Xem ra mẹ đẹp đã chấp nhận ông bố hời này rồi. Sáng sớm ngày mùng 4, ba Hời dậy thật sớm đi nhà ăn mua đồ ăn sáng, bánh bao và quẩy. Vẫn chưa báo bình an cho bác hai. Tối hôm qua đã gọi điện thoại báo bình an rồi, để lát nữa gọi lại một cuộc là được.
Bác Hai nói Tô Chính Quốc bị phán đi cải tạo lao động rồi. Nghe nói bị hạ phòng đến tỉnh Hắc. Lâm Tú Phấn cũng xuống nông thôn tỉnh Ninh làm thanh niên trí thức. Nhưng Tô San San đã mất tích trên đường đến tỉnh Ninh. Sau đó lại quay về nhà họ Tô, cầu xin bác Hai thu nhận mình. Ba ơi, rồi sau đó thì sao? Ông nhị có thu nhận Tô San San không ba? Không, hình như bác Hai đã dọn đi rồi. Sau đó không ai biết Tô San San đã đi đâu. Cô ta cứ thế mà biến mất. Không biết Tô San San định làm gì tiếp theo nữa. Với tính cách của cô ta, chắc chắn không đời nào chịu bỏ qua như vậy. Nhưng ít nhất là bây giờ, Tô San San sẽ không xuất hiện để làm phiền mình nữa. Đường Đường đang ở trong sân đếm kiến. Trên Tiêu Đình cầm mũ, bước ra khỏi phòng với dáng vẻ đầy sảng khoái. Anh đi đến bên cạnh con gái, xoa xoa đầu cô bé. Đúng lúc này, mấy đứa trẻ nhà họ Tô đến, rủ Đường Đường đi bắt qua. Đường Đường nghe thấy đi bắt qua, mắt sáng rực lên cả. Tô Thanh Nguyệt vẫn không yên tâm. Tuy chưa từng đi biển, nhưng bà biết ngoài đó rất nguy hiểm. Dì To dì cứ yên tâm đi, tụi con sẽ bảo vệ Đường Đường thật tốt. Sẽ không đưa em ấy đến chỗ nguy hiểm đâu. Thanh Nguyệt không sao đâu. Mấy đứa nhỏ này thường xuyên ra biển mà, đều chơi trên bãi cát thôi, sẽ không xuống nước đâu. Và lại ven biển còn có lính tuần tra nữa. Lúc này Trần Thục Trinh cũng đến. Hôm nay có xe bò lên thành phố, nên muốn rủ Tô Thanh Nguyệt đi cùng. Mẹ yên tâm đi nha, con sẽ không sao đâu ạ. Con sẽ tự bảo vệ mình thật tốt. Mẹ đi cùng cô Trần Thục Trinh à? Con muốn ăn bánh đào. Hi hi hi, được. Các con nhất định phải bảo vệ em gái cho tốt. Trông chừng em không được đến chỗ nguy hiểm đâu, chỉ được ở trên bãi biển bắt cá tôm nhỏ thôi. Mẹ yên tâm đi, bọn con chắc chắn sẽ bảo vệ em gái. Em gái, chúng ta đi thôi. Tô Đường nắm lấy tay Tô Thần, nhìn cái xô trong tay các anh. Bỗng nhớ ra ở nhà cũng có một cái xô. Em đi lấy cái xô nhỏ đây. Tô Thanh Nguyệt và Trần Thục Trinh lên phố. Tô Đường thì cùng ba anh em nhà họ Tô ra bờ biển. Đi đến nơi vắng vẻ không có người, ba anh em đưa mắt ra hiệu cho nhau. Nói đi, các anh định đối phó với em thế nào? Em gái Tô Đường, em nghĩ gì vậy chứ? Bọn anh sao có thể đối phó với em được? Thắng làm vua thua làm giặc. Hôm qua cả ba bọn anh đều thua rồi. Tình nguyện để em làm đại ca. Bọn anh sao dám tính kế đại ca chứ? Anh cả nói đúng đó. Đi thôi, đi bắt qua nào. Khu tập thể quân đội cách bờ biển không xa. Gió biển thổi tạt vào mặt, mang theo hương vị mặn mặn. Biển xanh quá, một màu xanh biếc. Thời tiết hôm nay cũng rất đẹp. Trên bãi biển khi thủy triều rút, để lại rất nhiều cá nhỏ tôm nhỏ. Tô Đường nhìn thấy thì vô cùng phấn khích, ôm cái xô chạy ra bãi biển. Rất nhanh, đã thấy một con quạ đang định chui xuống cát. Một bé gái muốn cướp con quạ của Đường Đường. Sau khi bị từ chối, lại một mình chạy ra chỗ nguy hiểm bắt quạ. Suýt chút nữa bị sóng cuốn trôi. Được cứu xong lại quay sang vu khống Đường Đường. Tô Đường nhanh tay lẹ mắt tóm lấy mai quạ, sau đó lôi con quạ từ trong cát ra. Con quạ bắt đầu phản kháng, giơ càng định kẹp lấy bàn tay nhỏ của Tô Đường. Nhưng tốc độ của Tô Đường còn nhanh hơn, ném con quạ vào trong xô. Con quạ to quá đi à? Em Tô Đường giỏi quá. Có gì mà giỏi chứ? Bọn anh cũng bắt được quạ vậy. Anh có thể bắt một con to hơn của em nhiều. Anh cả, không phải anh từng bị quạ kẹp nên sợ quạ lắm sao? Sao giờ anh vẫn đòi đi bắt quạ nữa? Ai bị quạ kẹp chứ? May mà Tô Đường chỉ chú tâm bắt quạ, hoàn toàn không để ý thấy mấy anh em họ đang nói gì với nhau. Chỉ trong chớp mắt, trong xô của Tô Đường đã có mấy con quạ tươi giói đang bò lồm ngổm rồi. Còn có cả mấy con tôm nhỏ nữa. Lúc này, Diêu Thục Hồng dắt con gái Chu Hi cũng ra bờ biển. Thấy chị dâu họ Ngô ở nhà bên cạnh, đang vội vã đi về phía ngược lại.
Chị dâu, chị đi đâu mà? Vội vàng thế này. Dạo này chị dọn dẹp lại nhà cửa. Thấy nhiều đồ mua về mà chưa từng dùng đến. Chiếm chỗ quá đi thôi. Hôm qua chị hẹn người ta giờ này. Qua dọn đống đồ thừa đó đi rồi. Em cứ tưởng chuyện gì to tát lắm. Trước đây em cũng chẳng có sức mà xử lý. Mấy món đồ mới tinh bỏ không đó. May mà có người bạn giới thiệu cho em một ứng dụng thanh lý đồ cũ siêu nhanh. Thật sự rất là tiện luôn. Bản mới gần đây của Sony còn có tính năng mới thần kỳ lắm. Chụp ảnh một cái là kiếm được tiền. Chụp càng nhiều kiếm càng nhiều. Chị xem, em mới đang có mấy phút thôi mà đã có người vào hỏi mua rồi. Sony đúng là thần kỳ thật đấy. Thế thì tốt quá rồi. Lần tới chị cũng phải thử xem sao. Chị về nhà trước đây. Bên giao hàng gọi điện cho chị rồi. Nói xong chị ấy liền vội vã chạy về nhà. Chu Hy từ xa nhìn thấy ba anh em nhà họ Tô trên bãi cát, liền buông tay Diêu Thục Hồng ra, xách cái xô chạy vèo về phía họ. Anh Tô Thần, hôm qua chẳng phải ba anh em nhà họ Tô bị Tô Đường đánh sao? Sao hôm nay vẫn còn đi chơi cùng nhau thế này? Chu Hy thấy trong xô của Tô Đường toàn là qua với mấy thứ khác. Mắt cô bé sáng rực lên. Anh Tô Thần, anh giỏi quá đi. Có thể chia cho em một ít được không? Em thích con qua này quá. Đó không phải là anh bắt đâu, là của em gái Tô Đường đấy. Tô Đường bắt à? Em ấy mà bắt được nhiều qua thế này sao? Chắc chắn là anh đã bắt giúp Tô Đường rồi. Em gái Tô Đường, anh Tô Thần đã tặng em nhiều qua như vậy rồi. Em có thể cho chị con này được không? Trước đây đám Tô Thần đi bắt qua đều gọi cô bé, nhưng lần nào cô bé cũng không bắt được gì. Tô Thần sẽ chia phần của mình cho cô bé, vì Tô Thần biết cha cô bé là liệt sĩ. Ba dặn là phải quan tâm nhiều hơn. Nhưng đống qua này không phải do Tô Thần bắt, mà là do một mình Tô Đường bắt đấy. Em gái Tiểu Hy, em muốn thì anh bắt cho em là được. Chỗ này là Tô Đường bắt mà. Anh Tô Thần, có phải anh không còn thích em nữa không? Trước đây anh toàn đưa con quà to nhất cho em mà. Chu Hy không hiểu. Rõ ràng Tô Đường đã đánh họ rồi, vậy mà họ còn giúp đỡ Tô Đường. Trước đây chỉ cần cô bé mở lời, Tô Thần cái gì cũng sẽ cho cô bé. Ngay cả chú Chiêm cũng rất quý cô bé. Nhưng kể từ khi Tô Đường đến, mọi thứ đều đã thay đổi. Em cứ muốn con qua này cơ. Em gái Tô Đường, em còn nhiều thế kia mà. Cho chị một con cũng đâu có sao. Con qua này chắc chắn là nhiều thịt lắm, ăn ngon cực kỳ. Người này nhắm trúng con qua của mình rồi. Đang mơ à? Mặt mũi cô cũng dày thật đấy. Tại sao em phải cho chị? Dựa vào việc chị mặt dày à? Em gái Tiểu Hy, đây thật sự là do em gái Tô Đường tự bắt được, không phải anh bắt đâu. Nếu em muốn, chỗ này cho em hết. So với mấy con qua trong xô của Tô Đường thì đống này chẳng đáng nhắc tới. Em gái Tô Đường, em vẫn còn nhiều thế sao? Mắc gì đến chị? Con dám tăm tia qua của em, coi chừng em đánh chị thành con qua luôn đấy. Nếu Chu Hy nói năng hẳn hoi, Tô Đường có lẽ sẽ rủ lòng thương, cho chị ta một con. Nhưng thái độ của Chu Hy lại quá hống hách. Chu Hy không ngờ Tô Đường lại chẳng nể mặt mình như vậy, càng thêm ấm ức. Chắc chắn đằng kia có nhiều qua hơn. Mình cũng muốn bắt. Một con qua to thì có gì ghê gớm chứ. Mình cũng tự bắt được. Không ai chú ý đến việc Chu Hy chạy về phía bãi đá ngầm. Nước biển bên đó sâu hơn rất nhiều. Nhưng sau khi thủy triều rút, dưới bãi đá sẽ có khá nhiều cá tôm nhỏ. Nhưng đám trẻ luôn bị cấm tiệt, không được đến gần bãi đá đó, vì rất nguy hiểm. Tô Đường đã bắt được đầy một xô. Có qua, có cá thỏi lòi, và cả những chiếc vỏ sò xinh đẹp. Sau khi về nhà, phải bảo ông bố hở sỏ dây đống vỏ sò này, treo lên làm chuông gió. Chắc chắn sẽ rất đẹp. Đúng lúc này, Chu Hy được người của đội tuần tra đưa tới. Chu Hy suýt chút nữa là bị sóng cuốn đi rồi. Tô Đường bảo em ra bãi đá nhặt vỏ sò.
Nó còn đá em nữa, nên em mới chạy qua đó. Diêu Thục Hồng nhanh chóng chạy tới, thấy con gái trong tình trạng ướt sũng, rõ ràng là đã bị một phen khiếp vía. Mặt Diêu Thục Hồng tái mét. Con mới là một đứa trẻ 5 tuổi, sao tâm cơ lại thâm sâu như vậy chứ? Bãi đá ngầm nguy hiểm thế nào mày không biết sao? Con gái tao mới có 7 tuổi thôi đấy. Sao mày có thể độc ác như vậy chứ? Mày muốn con gái tao bị đuối nước đúng không? Tôm cá trong thùng của Tô Đường đều bị đổ hết ra đất. Chu Hi không dám nhìn vào mắt Tô Đường. Khi Tô Đường nhìn sang, con bé liền né tránh ánh mắt. Mọi người tới mà xem này, mới 5 tuổi mà tâm cờ đã thâm sâu như vậy rồi. Là ai đã dạy mày hả? Đúng là hậu duệ của bọn Tư Bản. Lòng dạ thật thâm hiểm, nếu không nhờ anh lính tuần tra kịp thời phát hiện thì con gái tôi chắc đã bị sóng cuốn đi rồi. Tôi đã mất chồng rồi, không thể để mất nốt đứa con gái này được. Mày nói là tại tao bảo mày ra bãi đá đó sao? Ồ, mày lớn lên ở đảo mà lại bảo. Không biết bãi đá đó nguy hiểm à? Tao thì biết rất rõ đấy. Ai mà biết được, có phải mày được ai đó chỉ dạy không? Tao nghe nói đám tư bản trên thành phố hiểu rộng biết nhiều. Dù mày không lớn lên ở vùng biển, nhưng tâm địa lại cực kỳ độc ác. Không ngờ một đứa trẻ 5 tuổi lại có tâm cơ thâm sâu đến thế. Lúc này, rất nhiều người ở khu tập thể kéo đến. Nghe nói là Tô Đường bảo Chu Hi ra bãi đá, khiến Chu Hi suýt chút nữa bị sóng cuốn trôi. Chị Thục Hồng à, đứa bé này mới có 5 tuổi thôi mà, làm sao mà tâm cơ thâm sâu như vậy được? Nó là hậu duệ của Tư Bản đấy. Ai biết được trong bụng nó đang tính toán cái gì? Sự xuất hiện của mẹ con Tô Thanh Nguyệt cùng sự che chở của Chiên Tư Đình dành cho họ đã khiến một số người này sinh lòng đố kỵ. Chiên Tư Đình không chỉ chức cao mà còn rất biết lo cho gia đình. Người đàn ông như vậy lại đi cưới một tiểu thư nhà Tư Bản, thành phần gia đình lại chẳng tốt đẹp gì, khiến không ít người vừa hâm mộ vừa ghen ghét. Cháu nói lại một lần nữa, Chu Hi ra bãi đá không liên quan gì đến cháu. Là bạn ấy muốn cướp qua của cháu. Cháu không đồng ý, nên bạn ấy tự mình ra bãi đá bắt qua thôi. Tô Đường chỉ là một đứa trẻ, không thể làm chuyện đó được. Có lẽ là do Chu Hi ham chơi thôi. Tô Đường đúng là do một tay Tô Thanh Nguyệt dạy bảo. Đám Tô Thần vừa mới đi tắm tráng nước biển xong, khi thấy ở đây đang tụ tập rất đông người, liền vội vàng chạy tới. Nghe thấy Chu Hi đang đổ thừa cho Tô Đường, nói là em ấy bảo cậu ta ra phía bãi đá. Em luôn ở cùng với Tô Đường mà. Tô Đường hoàn toàn không hề nói với em gái Tiểu Hi câu nào khác cả, càng không có chuyện bảo em gái Tiểu Hi ra bãi đá bên kia bắt qua đâu. Tô Thần vừa dứt lời, mọi người đều đã hiểu rõ rồi, là do Chu Hi tự mình chạy đến nơi nguy hiểm, nhưng lại đổ vấy cho Tô Đường. Còn Diêu Thục Hồng chẳng cần phân biệt đúng sai, đã vội tin lời con gái mình mà vu khống cho Tô Đường. Chiến sĩ của đội tuần tra bảo Diêu Thục Hồng về nhà hãy giáo dục lại con cho tốt. Phiền các đồng chí quá. Mọi người đều biết Diêu Thục Hồng đang tính toán gì, nhưng không ai nói huỵch tẹt ra. Diêu Thục Hồng thẳng tay tát Chu Hi 2 cái. Cho mày nói bậy này, cho mày nói láo này, con không mau xin lỗi em đi. Chu Hi nắm chặt nắm đấm, không muốn xin lỗi Tô Đường. Thế là lại bị ăn thêm 2 cái tát nữa, mặt bị đánh đến đỏ bừng. Đừng đánh trẻ con như vậy. Đứa nhỏ này dám nói dối rồi vu oan cho em gái. Nếu không dạy cho một bài học ra trò, sau này chẳng biết còn gây ra chuyện gì nữa. Tôi chỉ có mỗi muộn con gái này thôi. Nếu ông chủ nhà tôi biết tôi dạy con thành ra thế này, chắc chắn ông ấy sẽ không thể yên lòng. Mọi người nghe Diêu Thục Hồng nói vậy đều đồng loạt giữ im lặng. Cả khu nhà tập thể đều rất tôn trọng Diêu Thục Hồng, vì chồng của Diêu Thục Hồng là một liệt sĩ, nên họ luôn đặc biệt chiều cố hai mẹ con cô ấy. Xin lỗi, Tô Đường không thèm để ý đến Chu Hi. Cô bé mặt không cảm xúc ôm cái xô của mình, rồi quay người bỏ đi. Anh Tô Thần ơi! Thấy Tô Đường có vẻ không thích mình, Chu Hi cảm thấy vô cùng tủi thân. Cậu ta cũng vì sợ nên mới đổ oan cho Đường. Sao em ấy không biết đặt mình vào vị trí người khác chứ? Sau này đừng làm thế nữa. Tớ cũng chỉ muốn giúp cậu thôi. Giúp tớ chuyện gì? Không phải tối qua Tô Đường đã bắt nạt cậu sao? Chuyện này đừng nhắc tới nữa.
Bọn tớ chỉ là đang chơi cùng em gái Đường Đường thôi. Tô Thần không ngờ Chu Hy lại nghĩ như vậy. Cậu giải thích với Chu Hy rằng Đường Đường không hề bắt nạt họ, rồi đi về hướng Đường Đường vừa rời đi. Tô Nam và Tô Bắc cũng lật đật đuổi theo. Để anh sách giúp cho. Dạ được. Tô Đường cũng không từ chối. Cô bé đặt cái xô xuống. Tô Thần vừa mới nhắc thử, suýt chút nữa là ngã dập mông rồi. Dưới ánh mắt của Đường Đường, anh gồng mình giữ bình tĩnh. Cũng không nặng lắm đâu. Cảm ơn anh nha. Cảm ơn cái gì chứ? Cảm ơn anh đã làm chứng cho em. Mấy bà cô ở khu tập thể thường rất ham rẻ. Thấy mấy con cá mú của bọn trẻ, bà ta muốn dùng 2 hào để cướp mua. Bị từ chối còn định động tay động chân. Sau một hồi trao đổi thân thiện, cuối cùng Tô Đường đã lấy được số hải sản đó. Số này mọi người chia nhau đi. Chia sao? Mê mơ. Nhưng em muốn lấy con cá mú kia. Còn lại 3 anh tự chia nhau nhé. Tô Đường không có hứng thú với mấy thứ kia. Cá mú này mà làm món cá dưa chua là tuyệt nhất. 3 anh em nhà họ Tô vui không tả nổi, nhưng vẫn đưa hết phần nhiều thịt và cả cá mú cho Đường Đường. Mấy đứa trẻ xách mấy cái xô đầy ắp về nhà. Khu tập thể, 3 anh em họ Tô định giúp Đường Đường xách xô, nhưng lại thấy cái xô này nặng đến đáng sợ. Dùng hết sức bình sinh cũng không đi nổi 2 mét. Đường Đường nhìn không nổi nữa, liền nhẹ nhàng xách xô đi. Quả nhiên vẫn phải tự thân vận động thôi. Sức mạnh của em gái Tô Đường hình như thực sự có thể đập vỡ đầu người ta luôn. Tô Thần không kìm được mà dùng mình một cái. Thần thấy may mắn vì mình đã không nói gì quá đáng. Nếu không thì giờ này chẳng biết mình đang ở đâu nữa. Mấy bà thím đang ngồi buôn chuyện, thấy mấy đứa trẻ đi tới từ phía bãi biển, đang đi lại gần. Trong thùng đầy ắp hải sản luôn kìa. Nhiều thế này sao? Nhặt đâu ra mà lắm qua thế này? Lại còn to thế này nữa. Chắc chắn là nhiều thịt lắm đây. Cô bé, con cá này để lại cho thím được không? Thím trả cháu 2 hào. Ngại quá. Cháu không bán đâu. Không bán sao? 2 hào lận đó. Có thể mua được bao nhiêu kẹo rồi đấy. Con cá này không bán. Cháu phải mang nó về. Có trả bao nhiêu tiền cháu cũng không bán. Đừng có chạm lung tung. Nếu cá mà chết, coi chừng cháu bắt đền thím đấy. Bắt thím bồi thường đó. Úi cha, cái con danh con này sao mà bất lịch sự thế không biết. Thím có xin không đâu. Con cái nhà ai vậy hả? Bố mẹ mày là ai? Ai dạy đứa trẻ mà không biết điều thế này chứ? Đây chẳng phải là con gái nhà đoàn trưởng Chiêm sao? Hôm qua mới đến khu tập thể mà, sao lại để bản thân ra nông nỗi này rồi? Con nhà đoàn trưởng Chiêm mà. Chẳng phải là con gái của cô tiểu thư tư bản kia sao? Hóa ra là con nhà tư bản. Chẳng trách lại bất lịch sự như vậy. Xem ra mày cũng giống mụ mẹ tư bản của mày thôi. Khinh thường chút tiền này của tao chứ gì. Đúng là nhà rột từ nóc. Con cá mú này là của cháu. Cháu không bán, thím định ép mua ép bán đấy à? Với lại có 2 hào. Con cá này mà mang ra trạm thu mua, ít nhất cũng phải được 1 tệ. Thím bóc lột cả trẻ con, cũng chẳng phải hạng người tốt lành gì. Lớn tuổi thế này rồi mà còn đi bắt nạt trẻ con. Bà có còn liêm sỉ không hả? Nghe Tô Đường nói xong, mọi người mới vỡ lẽ. Lưu Thúy Hoa định dùng 2 hào để mua một con cá to như vậy. Ánh mắt nhìn Lưu Thúy Hoa bắt đầu đầy ẩn ý. Danh tiếng Lưu Thúy Hoa ở khu tập thể từ trước tới nay vốn không tốt đẹp gì, luôn thích chiếm chút lợi nhỏ, gây ra không ít rắc rối. Nó dù sao cũng là hậu duệ tư bản. Nhìn bộ quần áo nó mặc trên người kìa, chắc là đáng giá lắm nhỉ. Không biết nhà họ Tô đã vơ vét của dân bao nhiêu tiền mồ hôi nước mắt rồi. Ai biết được con cá này từ đâu mà có. Tí tuổi đầu đã biết dụ dỗ. Lời còn chưa dứt, thắt lưng Lưu Thúy Hoa bị vật gì đó ném trúng, đau đến thấu xương, khiến bà ta phải ngắt lời. Một tiếng Anh thảm thiết vang lên. Con cá này là em Tô Đường tự mình có được.
Không liên quan gì đến chúng tôi. Đứa nào dùng đá ném tao hả? Là mày đúng không? Đồ con nhóc hoàng này. Mẹ mày không biết dạy mày. Thì để bà thím này thay mặt dạy bảo mày một trận. Mọi người xung quanh hốt hoảng. Theo bản năng định lao tới ngăn cản, nhưng vẫn muộn một bước. Tô Đường lùi lại nửa bước, gương mặt nhỏ nhắn đầy vẻ lạnh lùng, nghiêng người né sang bên trái. Loạn hết rồi. Con nhóc thối tha dám ngáng chân tao. Đồ có mẹ sinh mà không có mẹ dạy. Xem tao có lột da mày ra không? Bà ta vừa gào thét, vừa lao tới chụp lấy Tô Đường. Lưu Thúy Hoa, bà thôi đi được chưa? Rõ ràng là bà không cẩn thận nên vấp ngã. Hơn nữa nếu bà không định đánh đứa nhỏ thì sao lại bị vấp ngã chứ? Đúng thế, em Tô Đường chưa làm gì bà cả. Là bà tự ngã thôi. Thì liên quan gì đến em ấy? Đúng vậy, đúng vậy. Lưu Thúy Hoa bị đám người này bao vây, cảm thấy vô cùng mất mặt, nhưng lại nói không lại, đánh lùi thủi chạy mất. Chu Hy đổ oan cho Tô Đường, bị Diêu Thục Hồng đánh cho một trận. Tức giận chạy ra thì thấy Tô Đường đắc tội Lưu Thúy Hoa, cứ ngỡ Tô Đường sẽ bị đánh. Không ngờ Lưu Thúy Hoa lại lủi thủi bỏ chạy. Đám Tô Thần cư nhiên lại giúp Tô Đường nói chuyện. Trong lòng Chu Hy cực kỳ khó chịu. Chu Hy không cam tâm tìm tới Tô Thần, vẫn muốn nói xấu Tô Đường như mọi khi. Chú Chiêm là ba của em Tô Đường. Di Thanh Nguyệt và chú Chiêm đã kết hôn rồi. Tại sao bạn lại nói em Tô Đường cướp mất chú Chiêm? Chú Chiêm vốn là ba ruột của em Tô Đường mà. Anh Tô Thần, anh không còn thích em nữa sao? Bạn không nên đổ oan cho em Tô Đường. Nhưng em thấy Tô Đường đánh anh mà. Mình phải về nhà ăn cơm đây. Tiểu Hy, bạn về nhà trước đi. Vẻ mặt Tô Thần dịu đi đôi chút, rồi xách cái xô của mình lên, đuổi theo nhóm Tô Đường. Nhìn theo bóng lưng của họ, Chu Hy cảm thấy mình thật lạc lõng. Rõ ràng trước kia anh Tô Thần luôn bảo vệ mình, nhưng từ khi Tô Đường đến, tất cả mọi thứ đã thay đổi. Đến cả chú Chiêm cũng xa lánh mình và mẹ.